Tôi đang ở trong phòng thuê tập trung học tập, nhưng ngoài cửa lại truyền đến tiếng mắng chửi của mẹ. Bà ta thậm chí không mắng hàng xóm vây xem, lại còn nói tôi cô nam của nữ đóng cửa trong phòng là không biết xấu hổ. Cho đến khi bọn người Phùng Lâm Lâm ra giải thích, bà ta mới câm nín không nói được lời nào, cuối cùng đành lủi thủi rời đi. Nhưng không ngờ rằng, sau khi về nhà bà ta còn đổi trắng thay đen với cha, mô tả tôi như một đứa con bất hiếu. Lúc đó tôi thật sự là tức phát điên rồi, mắng Tiểu Trần vài câu. Con bé liền cãi lại tôi rằng nó đã dọn ra ngoài rồi, tôi không quản được nó. Thật không ra thể thống gì, quá không ra thể thống gì. Sau đó thì chúng tôi đang cãi nhau, Phùng Lâm Lâm và một bạn nữ khác từ trong phòng đi ra. Cái gì? Phùng Lâm Lâm cũng ở đó sao? Con bé Phùng Lâm Lâm đó tuy tuổi còn nhỏ, nhưng ăn nói vừa nhanh vừa thẳng, hoàn toàn không nể mặt ai cả. Diệp Chính Hoa thật sự có chút sợ con bé đó. Cô ấy cũng ở đó sao? Tiểu Trần không phải là ở riêng với một cậu trai sao? Chẳng phải vậy sao? Tôi đúng là đã gây ra một sự hiểu lầm lớn, nhưng tôi làm sao mà biết được chứ? Tiểu Trần cũng không thèm giải thích với tôi. Con bé cứ nhất quyết cãi tay đôi với tôi, nói rằng tôi không quản được nó. Làm sao tôi không cuống lên cho được? Con bé này thật là... Mạnh Tử Hàm thấy vậy, liền vội vàng tiến lên nhẹ nhàng vỗ lưng Mạnh Tuyết Vân. Cô ơi đừng giận nữa, mọi chuyện làm rõ là tốt rồi. Cô xem, đã là đi học phụ đạo, tại sao không thể mang theo Tiểu Hàm cùng đi chứ? Đúng vậy, đều là bạn cùng lớp cả, chắc chắn hiệu quả sẽ tốt hơn nhờ sinh viên đại học kèm cặp, lại còn có thể tiết kiệm tiền. Cô hãy nói với Tiểu Trần một tiếng, tôi đã nói bảo nó mang theo cả Tiểu Hàm rồi. Nhưng con bé đó không chịu, nó chê Tiểu Hàm thành tích kém. Mạnh Tử Hàm nghe Mạnh Tuyết Vân cứ một câu thành tích kém, lại thêm một câu thành tích kém, thấy xấu hổ tới mức không còn lỗ nẻ nào, nước mắt cứ thế không tự chủ được mà rơi xuống, khóc nức nở đến mức đôi vai run bần bật. Diệp Chính Hoa nhìn Mạnh Tử Hàm người mình nuôi nấng từ nhỏ, khóc thương tâm như thế, trong lòng cũng không dễ chịu gì. Tiểu Hàm đừng khóc nữa, để cô của cháu nói chuyện kỹ lại với nó. Con bé đó nói những lời tuyệt tình thật không ra gì. Ta không kiềm được nên đã mắng vài câu. Mụ đàn bà tranh chua hàng xóm liền xông ra mắng ta. Ta tức quá nên mới cãi nhau với mụ đó. Mụ đàn bà đó bà đừng có để ý tới. Mặc kệ Tiểu Thần đi, chúng ta quản không nổi nữa rồi. Tiểu Hàm cháu cũng đừng buồn nữa, mau quay về học bài đi. Mạnh Tử Hàm cúi đầu đáp một tiếng, lủi thủi đầy uất ức đi về phòng mình. Các con cũng về học đi, đừng có giống như chị con, thật chẳng hiểu chuyện gì cả. Mẹ, chắc chắn là mẹ đã mắng chị con rồi đúng không? Mẹ không nên mắng sao? Lôi lôi kéo kéo với một đứa con trai, mẹ mắng nó có gì sai sao? Chị con lôi kéo gì chứ? Không đóng cửa thì là tiếp xúc chính đáng. Đóng cửa rồi, lúc mở cửa ra còn lôi kéo ngay trước mặt mẹ, nói thế nào cũng không hợp lý được. Con nói vậy là có ý gì? Đang bảo mẹ nói dối đấy à? Tiểu Bắc, chuyện này không liên quan tới con. Mau về làm bài tập của con đi. Thành tích mà không tốt, chúng ta không có tiền cho các con đi học thêm đâu. Cặp song sinh vừa mới vào lớp 10, thành tích rất tốt, luôn nằm trong nhóm đứng đầu lớp. Về phương diện học tập, cả nhà chưa từng phải lo lắng cho hai đứa. Tụi con mới không cần đâu. Dù thành tích có không tốt thì cũng không cần tốt nghiệp xong là đi làm ngay. Mạnh Tử Hàm ở trong phòng nghe thấy lời của Diệp Lâm Nam, tức đến mức nghiến răng nghiến lợi. Chẳng phải đây là đang mỉa mai cô ta học kém, phải mời gia sư kèm cặp sao? Diệp Lăng Thần, cô cứ đợi đấy. Nhóm học tập của các người kết thúc rồi, tôi đã không thể tham gia, thì các người cũng đừng hòng tiến hành suôn sẻ. Sau khi tan học buổi chiều, Mạnh Tử Hàm chủ động giúp giáo viên chủ nhiệm là thầy Mã sắp xếp bài kiểm tra. Nhân lúc thầy đang họp đã lén lút lục tìm sổ liên lạc phụ huynh, ghi lại số điện thoại nhà Thẩm Ngạn Lâm. Đến tối, Mạnh Tử Hàm đoán rằng Thẩm Ngạn Lâm chắc là đã đến nhà Diệp Lăng Thần để học phụ đạo, liền lẻn ra khỏi nhà. Cô tìm thấy một bốt điện thoại công cộng bên ngoài khu ký túc xá, gọi vào số điện thoại nhà Thẩm Ngạn Lâm. Hello. Xin chào, cho hỏi đây có phải là phụ huynh của Thẩm Ngạn Lâm không ạ? Mẹ của Thẩm Ngạn Lâm là kế toán phòng tài vụ của nhà máy thép. Bà ấy đã mất vì bệnh từ khi anh còn học cấp 2. Người nghe điện thoại chắc chắn không thể là mẹ anh ấy. Tôi là bảo mẫu. Cháu đợi chút, để tôi đi gọi bác cả của nó. Trưởng phòng Thẩm, có điện thoại. Trưởng phòng Thẩm, đây là chức vụ gì chứ? Trong nhà thế mà còn có cả bảo mẫu. Thẩm Ngạn Lâm chẳng phải giống hệt như một đại thiếu gia sao? Ở nhà chẳng cần phải làm gì cả. Hasi, nếu mình có thể ở bên Thẩm Ngạn Lâm thì tốt biết mấy. Cũng có thể giống như thiếu phu nhân trong phim truyền hình vậy. Mạnh Tử Hàm vừa mới bắt đầu mơ mộng hão huyền thì nghe thấy giọng nói vang lên, điện thoại đã được nhấc lên. Xin chào, tôi là bác cả của Thẩm Ngạn Lâm. Cho hỏi cháu là ai? Cháu chào bác Thẩm ạ. Cháu là bạn học của Thẩm Ngạn Lâm. Dạo này thành tích của Thẩm Ngạn Lâm sa sút trầm trọng. Thầy cô đều nói anh ấy không thi đỗ đại học được đâu. Anh ấy qua lại rất thân thiết với một nữ sinh mới chuyển trường trong lớp. Nữ sinh đó rất nổi loạn, lại còn thuê phòng ở bên ngoài. Có người nhìn thấy Thẩm Ngạn Lâm sau khi tan học đã đến nhà cô ta, rất muộn mới đi ra. Cháu nói như vậy có bằng chứng không? Tất nhiên là có à, cháu biết địa chỉ của cô gái đó.
Bây giờ chắc là Thẩm Ngạn Lâm đang ở nhà cô ta đấy. Cháu đợi chút, gì Trương này? Tiểu Ngạn có ở nhà không? Không có à, ăn cơm tối xong là cậu ấy đi ngay. Mấy ngày nay đều như vậy cả. Từ sau khi khai giảng, tối nào cậu ấy cũng ra ngoài. Cháu còn biết gì nữa không? Mạnh Tử Hàn thấy kế hoạch đã có tác dụng, liền vội vàng thêm mắm dặm muối. Tiểu Yến sao bây giờ lại thành ra thế này? Xem ra thật sự bị đám bạn học xấu làm ảnh hưởng rồi. Hoàn cảnh gia đình của Thẩm Ngạn Lâm khá đặc biệt. Cha của cậu ấy là nghiên cứu viên khoa học làm về vật liệu trong quân đội, rất hiếm khi về nhà. Thế nên sau khi mẹ Thẩm Ngạn Lâm mất, cậu ấy luôn sống nhờ ở nhà bác cả. Bạn học à, cảm ơn cháu đã nói cho bác biết chuyện này. Cháu tên là gì? Cháu không muốn để cậu ấy biết là cháu Mách đâu. Cháu thật lòng muốn tốt cho cậu ấy thôi. Sợ cậu ấy bị phân tâm vào giai đoạn cuối của kỳ thi đại học, ảnh hưởng đến tương lai. Chỉ cần giúp được gì là cháu vui rồi ạ. Vậy thì cảm ơn cháu nhé. Bác Thẩm hiểu được nỗi lo lắng của cô bé, nên không hỏi thêm gì nữa. Về đến nhà, lập tức gọi điện thoại cho cha của Thẩm Ngạn Lâm. Tối ngày hôm sau, Thẩm Phú đã vội vã trở về Giang Thành. Tiểu Yến đâu? Tôi cũng vừa mới về đây. Dì Trương nói, Tiểu Yến ăn xong cơm tối là đi ra ngoài rồi. Lại ra ngoài nữa sao? Đứa trẻ này dạo này rốt cuộc là bị làm sao thế? Cứ chạy ra ngoài suốt thôi. Hôm nay giáo viên chủ nhiệm gọi điện tới, nói Tiểu Yến đã mấy ngày không đến trường rồi. Anh à, xem ra đứa trẻ Tiểu Yến này thật sự xảy ra chuyện rồi. Tôi phải đi tìm nó. Anh có địa chỉ của cô bé kia không? Cô bé đó thuê nhà ở bên ngoài. Tiểu Yến rất có thể đang ở chỗ nó. Em đưa địa chỉ cho anh ngay đây. Cha Thẩm cầm lấy địa chỉ, im lặng nhìn hồi lâu không nói gì, rồi quay người bước đi. Anh đến đó rồi, hãy nói chuyện đàng hoàng, đừng nóng này. Tiểu Yến nó ưa ngọt không ưa nặng đâu. Tôi biết rồi. Giờ này rồi mà ai còn đến nhỉ? Có khi nào lại là mẹ cậu không? Để mình ra xem, các cậu cứ tiếp tục đi. Cậu ấy mở cửa ra, lại thấy bên ngoài cửa đứng một người dáng người cao lớn, một người đàn ông trung niên với gương mặt nghiêm nghị. Ông tìm ai à? Thẩm Ngạn Lâm có ở đây không? Thẩm Ngạn Lâm, có người tìm cậu này. Khi nhìn rõ người vừa tới là ai, Thẩm Ngạn Lâm sững sờ mất 2 giây. Ba, Thẩm Phục thấy Thẩm Ngạn Lâm của nhiên ở đây, lập tức lửa giận bốc lên ngùn ngụt. Ông giơ tay tát cậu một cái. Diệp Lăng Thần giật bắn mình, theo bản năng lùi lại một bước. Ba lặn lội đường xa trở về chỉ để đánh con thôi sao? Mày không đáng bị đánh sao? Không lo học hành cho hẳn hoi, lại đi đàn đúm với lũ người không ra gì. Đêm hôm khuya khoắt còn lôi lôi kéo kéo ở nhà người ta. Ra cái thể thống gì nữa? Có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì thế? Cha Thẩm thấy trong phòng còn có 2 cô gái trẻ. Đầu tiên là sững lại, sau đó càng thêm tức giận. Hoang đường, thế mà còn dám dây dưa không rõ ràng với 3 đứa con gái. Này ông chú, ông nói cho rõ ràng xem, thế nào gọi là không ra gì? Thế nào gọi là không biết liêm sỉ? Chúng cháu đều là học sinh trường con em nhà máy thép, là học sinh lớp 12A1. Sau giờ học cùng nhau ôn tập bài vở, giúp đỡ nhau chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Thì có vấn đề gì? Nó mà học hành cái gì? Giáo viên chủ nhiệm nói nó đã bỏ học mấy ngày nay rồi. Đây mà là dáng vẻ của kẻ muốn học hành à? Diệp Lăng Thần còn muốn phản bác, nhưng lại bị Thẩm Ngạn Lâm ngăn lại. Đúng vậy, con chính là không muốn học đấy. Thì sao nào, ba quản được chắc? Không phải trong lòng ba chỉ có công việc thôi sao? Giờ ba chạy đến trước mặt con giả vờ làm người cha nghiêm khắc cái gì chứ? Đi về với tôi, chúng ta về nhà rồi nói, để xem tôi có tư cách quản anh không. Lúc này bác của Thẩm Ngạn Lâm vừa tới, nhìn thấy cảnh này, bất lực thở dài một tiếng. Có chuyện gì thì từ từ nói, đừng có động chân động tay. Được rồi, anh cứ mặc kệ đi, để tôi nói chuyện với Tiểu Ngạn. Tiểu Yến, chúng ta về nhà rồi nói sau. Thẩm Ngạn Lâm cũng cảm thấy ở chỗ của Diệp Lăng Thần mà ồn ào thì không tiện lắm. Con đi trước đây. Bác Thẩm, cháu không tiễn. Thẩm Phú rào bước đuổi theo. Thẩm Phú đứng ở ngoài cửa, ánh mắt lướt qua Diệp Lăng Thần, Phùng Lâm Lâm và Lâm Tiểu Quyên, 3 người bọn họ. Các cháu đều là con gái. Ta không muốn nói lời nặng nề, nhưng Thẩm Ngạn Lâm không giống các cháu. Sau này nó sẽ thi vào trường quân đội, vào ngũ lập nghiệp, không cùng đẳng cấp với các cháu đâu. Sau này các cháu hãy tránh xa Thẩm Ngạn Lâm ra một chút. Con bám lấy nó mà đàn đúng, thì đừng trách ta không khách khí. Thế nào gọi là đàn đúng? Ông nói năng cho tôn trọng một chút. 3 người chúng tôi ai có thành tích kém chứ? Ông cứ đi mà nghe ngóng đi. Chúng tôi đều là con em công nhân nhà máy thép, là con cái nhà gia giáo hẳn hoi. Ông dựa vào cái gì mà nói chúng tôi như vậy? Đúng là hàng đêm chúng tôi tụ tập cùng nhau học tập, giúp đỡ lẫn nhau, sao lại trở thành đàn đúng được? Thưa ông đúng là quá tự cao tự đại rồi đấy. Rốt cuộc chúng tôi đã làm gì sai mà phải chịu sự sỉ nhục này của ông? Nhìn ông ăn mặc đàng hoàng lịch sự, cứ ngỡ là người biết lý lẽ, sao có thể nói ra những lời như thế này? Thẩm Phụ bị 3 người họ mỗi người một câu, nói như bàn liên thanh khiến mặt mày tái mét.
nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Ông ta chỉ vào 3 người. Âm ở hồi lâu mới thốt ra được một câu. Sự việc thế nào không phải các cô nói là xong đâu. Ta đã nhận được tin báo từ bạn học. Tình hình của Thẩm Ngạn Lâm ta đều nắm rõ cả.